Hai, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vui Trò Chơi và mình là Đê Lam. Đây là cái chiều trong ngày hôm nay và chiều nay mời các bạn lại theo dõi tiếp, mình sẽ chơi tiếp game Đế chế 2. Bữa nay mình sẽ quay với lại phần chơi của dịch đại công tước Burgundy ha. Chúng ta sẽ cùng nhau sưu tập những cái huy chương vàng ở trong cái chiến dịch này. Chiến dịch này mình mới chơi được bạc thôi, nên mình sẽ quay trở lại để mình sưu tập huy chương vàng. Và màn đầu tiên là một vương quốc bị chia cắt, mời các bạn theo dõi. Tomorrow, when Joan of Arc burns at the stake, I want you to watch carefully. Not the young woman in the flames, but the men who sentenced her to burn. The English will carry out the sentence, but when nothing but her ashes remains, it is the Grand Duke of the West, our Duke of Burgundy, that will have seized a triumph. For you see, this spectacle is not really about the Maid of Orleans. Her death is only as important as the benefit that it brings us. What burns on that pyre is not Joan the person, but La Pucelle, the symbol of the French resistance. You are young, my son. You have never seen our duchy as anything but a powerful state. But we were not always so mighty. In the greater tale of history, Burgundy is but a newborn power, carved from the lands of the kingdoms and empires that surround us. Our ascent began with John the Fearless, the father of our current duke. Up until then, the Dukes of Burgundy and the Armagnac faction had been equal rivals, fighting for influence at the court of the mad king of France. Louis, the leader of the Armagnac faction, had been using the funds of the French crown for years to stifle John in any way possible. He also boasted of having bedded John's wife. Tiring of these insults, and Louis's abuse of royal influence, John decided to end their rivalry for good. Just 3 years into his reign, he sent 15 men to stab the Armagnac Duke to death on the streets of Paris in broad daylight. It was a true show of force. In one bloody act, John established himself as the most powerful duke in France. The Armagnac faction, now leaderless, began preparing for a long war. To keep the Burgundians occupied, they supported a revolt in the city of Liège, which was ruled by John's brother-in-law, the Duke of Bavaria. John the Fearless would not let such unrest spoil his plans for the Grand Duchy. And so he marched his armies north, to a small village outside Liège called Auteuil. Không có tiền mua quân này làm sao bạn, mình không hiểu bạn nói gì luôn. Ok, mục tiêu chính của chúng ta là chiếm thành phố Lille bằng cách phá hủy 2 trong số 3 lâu đài của nó. Là màn này cũng ít nhờ. Số 2 là xanh lam đây thôi. Người Burgundy bị giới hạn dân số là 150 và bạn không thể phát triển lên thời đế quốc. Hiện tại mình đang là 95. 6 ngôi làng số 3 màu xám hỗ trợ phiến quân nằm trong vùng lân cận. Bạn có thể đánh cướp xưởng giao thương, nhà xây lương và chợ của chúng để thu thập thêm tài nguyên. Ok, bạn có thể giao dịch với đồng minh để có thêm vàng, nhưng đảm bảo rằng kẻ thù của bạn không phá hoại tuyến đường. John dũng cảm để chiêu mộ kỹ sư công thành từ thành phố Flemish, có khả năng cung cấp cho người Burgundy phương tiện để xây dựng trục phá có mái che. Rồi, John dũng cảm và quân đội tím của mình đã dịch chuyển qua phía Tây, cùng với một số dân làng có thể xây dựng doanh trại. Thành phố Lê Xanh Ngọc nằm ở phía đông nam. Quân nổi dậy sẽ liều chết bảo vệ thành phố bằng lính giao tranh, giáo binh và cung thủ. Nếu các trại tiếp tế của thành phố Xanh Lục vẫn còn nguyên vẹn thì Lê Xuân sẽ sử dụng các đơn vị dùng thuốc súng như pháo thủ và súng đa nòng. Rồi, mình phải phá trạm tiếp tế số 4 màu xanh. Rồi, đồng minh của bạn công tước Bavaria vàng đã dựng trại ở phía bắc. Mong muốn đẩy lùi lên, công tước sẽ gửi kỵ binh hạng nặng và thầy tù tham chiến. 6 ngôi làng gần đó
Xám hỗ trợ phiến quân Lê nhưng hầu như không được bảo vệ và có thể bị dễ dàng tấn công. Alright. Là em không có tiền mua DLC đâu anh, thì đi làm kiếm tiền. Trời ơi. Đơn giản. The Armagnacs are inciting the local population to take up arms and rebel. John, let us put an end to this insubordination. Sì, i vai. Cao coi. À, đây có 2 con ngựa nữa này. Buongiorno. Immediatamente. Buongiorno, si va, immediatement. Ra. I va. Immediatamente. Ok. Mình có 125 đá, ta có thể đủ để xây I batti. Sì, i batti. Vos I ordres. va, i compro. I batti. bốn cân lý gỗ. Đây là gì? Làng của tụi nó nè. Vàng là đồng minh ha. Buongiorno. Cái này bị nộp khá nhiều quá hả? Sì, i vai. Immediatamente. I chasse. Ra. Sì, i chasse. Vos ordres. I va, i compro. I batti. Cái ngay đây đi. Vos ordres. Sì, immediate chasse. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Sì, i chasse. Immediatement chasse. Sì, comprate. Sì, i compro. I va, immediatement chasse. Buongiorno. I bouge du bois. Ra. Phải chợ đâu ta? Stone was stored in this trade workshop. We will make good use of these resources. I bouge du bois. Vos ordres. Sì, i vai. Sì. I batti. I batti. I batti. I batti. Ok, xem một ít nhà ngựa. Ordres. Sì. I batti. Every coin that we take is one less coin that our enemies can I spend. batti. There are many to be found in this market. I batti. Buongiorno. I vai. I bouge du bois. Ra. Buongiorno. Vos ordres. Sì. Si va, immediatement, i batti, si, i compro, i vai, i batti, Sì. Vos ordres. Sì. Ra. I batti.
Buongiorno. Sì. Fra. I complimenti i vai. I mezzi i vai. I vai. 275 gỗ. Come on. Buongiorno. Vosotros. Fra. I compre. I compri immédiatement. I va. I va. Immédiatement. Buongiorno. I va. I bouge du bois. Chuyển cái mẫu gỗ qua đây. Sì. Fra. Immédiatement. Vosotros. Immédiatement. I batti. Sì. Buongiorno. batti. Vosotros. Si, immediatement. I bouge du bois. Si, immediatement. I batti. It is past time to take back what is mine. Vosotros. Charge, my knights, charge! Sì. Hả? What are you waiting for? Come the fearless, join me! Ok, vô đây. I vai. I batti. Fra. Buongiorno. Sì. I batti. I batti. Vosotros. Chắc là mình đủ đá mình sẽ lâu đài đây. Imin. Immediatement. Right. I batti. Buongiorno. I batti. Si, i va. Immediatement. Sì. Sì. Immediatement. I va. Imin. Fra. Buongiorno. Immediatement. I batti. Sì. Vosotros. Sì. I vai. I batti. I batti. I batti. Fra. I compre. I batti. I batti. Vosotros. Imin. Sì, i compro. Ok. Vosotros. I vai. Immediatement. I batti. Buongiorno. I compre. I batti. Fra. Sì. I bouge du bois. I batti. I batti. I batti. I batti. I batti. I batti. Fra. I bouge immediatement. Buongiorno. I compre. I batti. Sì. Immediatement. I batti. Fra. Vosotros. Sì. I chasse. I Buongiorno. batti. Nhiều đây vậy. Vosotros. Fra. Si. I vai. I batti. Nó tới kìa. Bắn. I vai. I compre. I batti. Bao nhiêu à? 83. Si. Buongiorno. Immediatement. I batti. I batti. Si. Immediatement. I batti. Sire, Vosotros. your nefarious enemies in Paris have renewed the charges against you for freeing France from this insane tyrant. I bouge du bois. These bastards. They seem not to take me seriously. I will show them. No more mercy to our enemies. Vô đây. No one. Immediatement. I batti. Fra. I batti.
Buongiorno. Sì, vai. Ok 150 rồi. I batti. Này lên coi. Rồi, giờ chúng ta sẽ chơi quân quên nãy giờ không có coi cái công nghệ của phe này, nền văn minh kỵ binh là nền kinh tế mình có trước một thời và giảm 33% chi phí lương thực. Chi phí cho công nghệ chuồng ngựa là giảm 50%, có thể nâng cấp kỵ sĩ ở thời lâu đài luôn. Thời lâu đài lên được kỵ sĩ hả? Rồi cứ chơi kỵ sĩ kỵ binh là ngon rồi, có kỵ binh cánh nữa, có chăn nuôi, di chuyển nhanh nhưng mà không có huyết mạch. Cung thì mình cũng có thể chơi nỏ binh, bọn dân binh Fair Flamix, thương 11 đến trong lâu đài. Đơn vị là kỵ binh phóng lao với lại dân binh Flamix. Kỵ binh phóng lao nằm trong lâu đài này ha. Công nghệ chuyên biệt vườn nho Burgundy, nông dân dần tạo thêm vàng ngoài lương thực. Cách mạng Flares nâng cấp tất cả dân làng hiện tại thành dân binh Flamix. Gái tạo dân binh Flamix ở nhà lính. Oh man, mua vài con này cái nào. Sì. I bouge du bois. I va immédiatement. I compre. I chasse. Pra. I compre. Si. I bouge du bois. I chasse. Buongiorno. Vos ordres? I chasse. Sì. Pra. Immediatement. I chasse. Buongiorno. Đây, đi đánh cướp đi. Ui ui vàng. Buongiorno. Si va. I bouge du bois. Immédiatement. I batti. Giảm dân số của Lê số 15 hoặc ít hơn, Lê thì có 64 dân đánh chiếm nhà chợ để nhận thêm tài nguyên. Ok. Mình có trục phá quá hả? The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Lumber and stone was stored in this trade workshop. Buongiorno. We will make good use of these resources. I batti. Vos ordres? Khá là nhiều Lumber người and lấy thịt stone rồi. was stored in this trade workshop. We will make good use of these resources. Vos ordres? Pra. I vai. I bouge du bois. Vos ordres? I batti. I batti. Sì. Sì. I batti. I batti. I batti. Ok. Đánh đây. Buongiorno. I compre. I vai. I batti. Làm vài con giao thương với tụi này rồi. Vos Si mi ordres? mi. Vàng rồi. Đây mình cần đánh thằng xanh đúng không?
Travis. Etace. Cosotto. Evanze. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Every coin that we take Ok, is đánh one đến less đây. coin that our enemies can spend. There are many to be found in this market. Tôi có xây cái này chưa? Sì. Cosotto. Travis. Mastro. Sì. Cosotto. Sì. Etace. Ra. Travis. Travis. Cosotto. Evanze. Sì. I compru. Sì, Mastro. Evanze. I compru. Travis. Etace. Nhà lương, ở đây có hai nhà lương luôn à. Ba nhà lương luôn. Cosotto. Sì, ma i compru. Sì, compru. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Sì, Travis. Sì. The grain that the villagers had stored in this mill Trước cập nhật will bọn now dân binh feed này the chỉ số mạnh hơn Burgundian champion army. và chỉ tuyển được trong nhà chính. Giờ spam được nhà lính mà yếu hơn. Now feed the Burgundian army. Mua ở trong nhà chính lạ nhờ. Sì, compru. Quân đi. Travis. Cosotto. These simple-minded rebels in Liège seem to think that our scouts would not discover their secret gunpowder depots. How wrong they are. Sì. Destroy the depots, so the Liège rebels can no longer make use of their cannons. Ok. Buongiorno. Immédiatement. Si. Immédiatement. I batti. Travis. Sì. Cosotto. Evanze. Travis. Sì. Cosotto. Còn mấy cái lâu đài. I compru. Sì, i compru. Travis. I compru. Sì. Evanze. Travis. I compru. Cosotto. Etace. Sì. Travis. Compru. Evanze. Etace. Cosotto. Sì. Travis. Compru. Evanze. Ủa, phóng leo nhưng mà là cận chiến các bạn ơi. Sì. Cosotto. Travis. Sì. Kỵ binh phóng leo nhưng mà lại cận chiến. Tôi lại tưởng phóng leo là phóng leo. Sì. Compru. Thì mình phải có quân cung nữa. Sì. Cosotto. Đây nè, có thuốc súng của tụi nó đi. Ồ, không mẹ. We have destroyed one of the rebels' gunpowder stores, sire. Sì. Sì. Compru. Travis. Cosotto. Compru. Vosotros. Buongiorno. I vai. I batti. Sì. Sì. Compru. Etace. À, nó có cái nhà chợ này. Vô phá luôn. Travis. Compru. Overcome the walls of Liège, we will need siege weapons. It would be wise to start constructing some, John. Sì. Sì. Mastro. Sì. Cosotto. Sì. Sì. Mastro. Cosotto. Cosotto. Sì. Compru. Etace. Very well, sẽ xây liền. Travis. Sì. Travis. Compru. Cosotto.
Sì, maestro. Sì. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. Sì. There are many to be found in this market. Sao? The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Giờ mình chuyển về mình đánh qua đây xong đánh thẳng vô đây luôn. 13 con lấy thật à. Fra. Si compre. Không cần nâng cái gì nữa đâu. Vosoto. E taci. Avuchavis. Vosoto. Sì, maestro. Ive compro. 147. Ok full. 150. Sì, maestro. I compro. Vosoto. Avuchavis. Avuchavis. Mày chột đi. Sì, maestro. Sì, i compro. Sì, maestro. Vosoto. I compro. Avuchavis. À nó còn cái chỗ này nữa. Đó là vậy. Avuchavis. Si. I push to bo. Vos ordres. Sì. Fra. I push to bo. Vosoto. Sì. Vosoto. Sì, maestro. I compro. Sì, maestro. Sì, sì, maestro. Sì. Buongiorno. Vos ordres. Chờ hồi máu cho xong cái nha mấy bạn. Sì, i compro. Sì. Vosoto. E taci. Sì, maestro. Avuchavis. Sì, i compro. Avuchavis. Sì, i compro. Sì. Ok đi. Chuyển. Avuchavis. Sì. Buongiorno. Immediatement. Fra. Sì, sì, compro. Rồi vàng I nha. vati. Đã đủ. Tại sao lại đi đường này? Vosoto. Sì, maestro. Sì, sì, maestro. Avuchavis. Avanti. Vosoto. I compro. Sì, i compro. Sì. Sì. Vosoto. Sì, maestro. Sì. Avuchavis. Tung. Câu nào? Sì, compro. Sì, maestro.
Vosotive e tace. Octavius Silvestro. Rồi một chút mình sẽ đục từ bên trái này qua ha. Octavius. Vosot. Và nếu mà được thì có thể xây cái lâu đài gần đây. Sì, i comprendo. Evanze e tace. Vosot. Sì, immediatement. Buongiorno. Ti bouge, tu vai. Sì. Posaurus. Vai. Dai, sì, ma comprendo. Sì, ma comprendo. Sì, ma stru. Both gunpowder depots are in ruins, sire. Sì. Without their Vos cannons, ordres? the rebels will be an easier Il target. compreux. Cơ sai à. Xong. Sì. I comprendo. Sì, ma stru. I comprendo. Vosot. Sì. I ve. Evanze. I comprendo. I baci. Vos ordres? Immédiatement. I comprends. I baci. Fra. Buongiorno. Posaurus. Batti. Sì, Ý, immediatement. đừng có đi đường đó. Sì, immediatement. I baci. Octavius sì, ve comprendo. Vosot. Sì. Octavius e tace. Vosot i ve. I comprendo. Đúng rồi. Deny cái mỏ vàng luôn. Vosot. Evanze e tace. Immédiatement. Bouge tout beau. Immédiatement. Batti. Sì. Sì, ma i comprendo. Sì, ma stru. Vosot. Dai, e tace. Vosot. The grain that the villagers had stored in this mill will now feed the Burgundian army. Sì. Đúng. Sì. Dai, Vosot. I comprendo. Dai, Vosot. E tace. Sì. Evanze. Every coin that we take is one less coin that our enemies can spend. There are many to be found in this market. Lumber and stone were stored in this trade workshop. We will make good Lúc nào use tới of phá xe là chết. Vosot, dai. Vosot, dai, Evanze. Sì. I comprendo. Vosot. Sì. Vosot. Dai, sì. Sì. Dai, e tace. Vosot. Sì. Dai, i comprendo. E tace. Vosot. Sì. Vô, phá cổng. Sì. Vosot, sì, ma stru. Lâu đài nữa nè. Sì. Bọn này nó không biết đường đi trời. Vosot. Dai, sì. Dai. Sì. Dai, sì. Vosot. Sì. Dai, Vosot. Sì, sì, ma Wow, tất cả vô đục luôn. Dai. Sì, Vosot. Dai. Vosot. Sì. Dai. Vosot. Sì. Dai, sì, ma stru. Sì. Our Duke has been wounded. Return him to safety so that he can recover. Ok.
Zot, compro. Si. Service, Zot. Service. Si. Service. Zot. Rồi, thả quân ra tàn phá. Si. Zot. Si. Service. Mình phải làm cái gì? Tiêu diệt nó, tiêu diệt dân nó. Rồi. Zot, si mastru. Service, compro. Si. Service, si mastru. Zot. Si. Compro. Zot. Si. Service. Si. Compro. Service. Zot. Si. Service, compro. Yeah. But I will not show mercy to the drive all rebels out of their hiding places. Hang Cái này thì còn 7 dân, wipe out còn their 4 dân, families while you are absent. 2 dân, Si. Compro. chuẩn bị chết hết rồi. The Battle of Auteuil was a decisive victory for John the Fearless. He rode in triumph to Paris, and his armies entered the city without a fight. The Armagnac plot had failed. But since they had not openly waged war on him, John could not yet exact his revenge by force. Instead, John had the 15-year-old son of the deceased duke brought before him. Still mourning the death of his father, the boy was forced to forgive his father's murderer in public. A cruel act, you say? And that it was. But remember, my son, that cruelty was not John's goal, only a means to an end. By orchestrating this public display, John showed not just the boy, but the entire house of Armagnac on their knees, kissing his feet. It was one insult too many for the proud Armagnacs, and the struggle between the two factions would soon turn into open. Bên phía E2 người ta sắp cập nhật thêm, lần này ngoài việc chỉnh sửa sức mạnh các phe, còn cập nhật thêm các cam mới như Japan, Triều Tiên, mấy anh Bắc Âu và Thổ. Mình thấy cái DLC đó rồi bạn. Mình thấy cái DLC đó là chuẩn bị tháng sau ra luôn ha, đã cho reorder luôn rồi. Có cả Nhật Bản nữa, và lần này là không phải cập nhật thêm chiến dịch mà là cập nhật thêm mấy cái phần chơi scenario ấy, là những cái màn chơi riêng biệt ấy. Nó sẽ nằm ở biết nó nằm ở đâu nữa đây. Nó gọi là cái phần như là phần chiến dịch tác chiến không phải chiến dịch tác chiến, là co-op, chơi tùy chỉnh. Tháng này với mấy cái màn chơi nằm đâu rồi. Caucasus, châu Âu, châu Á, châu Mỹ. Nó gọi là mấy cái trận chiến trong lịch sử, mấy cái này hay sao này. Đó, tôi nghĩ là nó sẽ cho ra mấy cái scenario như thế này này, 19 màn, nó tổng cộng là 19 màn chơi đã luôn ấy. Ok, và ca này mình chơi đến đây nha. Rất cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi đến giờ phút này nha. Nếu bạn thấy hay nhớ đăng ký kênh nha, nhớ like với lại chia sẻ nữa. Mình sẽ lại tiếp tục stream những game hay hơn, hấp dẫn hơn cho mấy bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong các stream khác.